Xin chào các bạn, để tiếp tục chuỗi các video tái chế máy sấy tóc hỏng, hôm nay mình sẽ tận dụng lại chiếc motor để chế máy bơm nước mini. Các bạn cùng đón xem nhé. Đây là chiếc motor từ máy sấy tóc. Các bạn có thể xem lại video trước để xem cách mình lấy nó như thế nào nhé. Cần thêm một đầu bịt ống nước phi 27. Tấm nhựa được làm phẳng từ ống nhựa PVC. Bạn nào chưa biết cách làm có thể xem lại các video cũ của mình để biết cách làm nhé. Cần thêm một đoạn ống TO 10mm. Với tấm nhựa phẳng này, hãy vẽ hai hình tròn với đường kính lần lượt là 27mm và 20mm. Tiếp đó, hãy cắt chính xác hai hình tròn vừa vẽ. Đây là miếng nhựa hình tròn đường kính 27mm, hãy khoan một lỗ ở chính giữa. Nếu bạn không có mũi khoan kích thước lớn, có thể làm như mình, dùng đầu mũi kéo khoan từ từ đến kích thước mong muốn. Khoan một cái lỗ to để vừa vào phần đầu motor như này nhé. Dùng keo dính lại cho chắc chắn. Tiếp đến hãy lấy một đoạn ống nhựa phi 32, cắt lấy 4 đoạn bằng nhau như trên mình đang làm. Sau đó hãy gắn lần lượt 4 phần nhựa vừa cắt đó lên miếng nhựa hình tròn đường kính 20mm để làm cánh bơm. Sau khi đã gắn hoàn chỉnh, hãy khoan một lỗ ở ngay chính giữa tâm của cánh bơm và lắp cánh bơm lên trục motor. Hãy gắn thêm keo vào để chắc chắn nó không bị bong ra khi đang hoạt động. Tiếp đến với đầu bịt ống nhựa đã chuẩn bị lúc đầu, hãy khoan một lỗ ngay chính giữa. Tiếp tục khoan một lỗ ở phần hông như này. Sau đó, dùng mũi kéo khoét cho cái lỗ đó to ra. Giờ đến phần ống TO, hãy cắt lấy 2 đoạn ngắn, tùy vào mục đích sử dụng của bạn. Ở đây mình cắt lấy 2 đoạn chừng 10cm, rồi gắn nó vào 2 cái lỗ đã khoan trên cái nắp vừa nãy. Bây giờ hãy gắn hai phần này lại với nhau. Đoạn này cần thêm keo để làm kín không cho nước chảy ra từ khe hở này nhé. Vậy là đã làm xong một chiếc máy bơm nước mini đơn giản, giờ thì đi test thử thôi. Kết nối động cơ với pin 12V. Chỗ này nếu các bạn thử, nếu máy bơm chạy yếu, hãy thử đảo chiều 2 cọng dây nguồn xem sao nhé. Vì động cơ quay không đúng chiều, nước ra sẽ rất yếu. Vậy là chiếc máy bơm mini đã hoạt động tốt. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chúc các bạn thành công.